người đến với channel đây. Hôm nay mình sẽ quay một video liên quan đến Entity 505 và Entity 303. Mình sẽ thử thách đại chiến với nó, xem nó mạnh đến đâu. Ok, mình sẽ đi coi xem mình chết đây nha bạn. Ok, bắt đầu. Đầu tiên này, tôi đi có môi là boy. Do we have a betting on the way in the woods? Boy, as usual, don't really wish Charlie is this for pizza. Ông này muốn ăn pizza hay sao mà pizza? Hell yeah, you can watch it. I want to sleep with you. Chưa giải quá. Chưa đọc. Các bạn đọc lại từ đầu nữa. Có đổi gì không? Không, chụp mẹ không? Chụp nói không? Cái đây là nghe là thợ len. Thợ len giờ to bự chả bá đây. Nhà thợ len này nó rất to nè. Chest. Cho mình ít đồ. Ra. Ok, đi thôi. Đi đâu được? Ô, đây có con nhà này. Không mở được. Ô, cái đường này. Thử xuống đây thôi. Đây mình sẽ vào đây. Ok. Black Swiss Sword. Trong này có gì? What happened to me and this? Nhưng giỏi tiếng Anh cho lắm. Đây cơ hội phải đi rồi. Wow, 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 wow. Ui giời. Ngã đau phết đây. Cái xe của mình có fly falling 4 nên bị sát thương rất ít. Wow, con gì kia? Đâu chết mặt ngựa. Rồi, thế coi chắc là coi nó có đánh không. Đấy. Mày. Ui giời. Ok. Giờ mình đã biết tao đánh rồi. Mình sẽ ăn golden apple vào xử lý nó. Xử lý hết bọn nó. Yeah. Này thì đánh. Thích đánh không men. Thích đánh men. Ok. Gà mờ. Lão gà mờ. Ok. Mình dùng chính vật liệu của nó, chít chai của nó. Có clippy ra. Ok. Cho nó vô.
Vì mình máu mình còn đang lấy Unique Big Eye còn tìm Big Eye. Ok, mình sẽ vào điện lực sẵn sàng. Có đường cái riêng này mấy ba quả liều luôn. What are you doing here? Entity naman. You are what you lost yours. Oh no. Mình lúc này mình chưa ăn kịp ăn tóc à. Vậy còn gọi mình chết 2 lần nữa. Ủa? Cái đấy cháu làm sao? Cháu bị lỗi rồi. Cháu lo nhà phát triển làm bị lỗi. Những cái điều cái chết này. Cái cưa. Ok. Mình muốn mong cho mình vừa này. Cùng
bông ngọc bên kia cẩn thận mấy cái hố nha. Zero four chắc đi được phải chiến đấu nữa đây. Ôi ui rồi ôi, mình không nghĩ là mình đến này. Vô đèn kiểu nó nói mấy lần ấy. Wow. Có chuyện gì xảy ra? Một trai ok, đây mới là trận cái chiến thật sự. Mình dùng thuốc vào rồi chuẩn bị cái chiến đi lên. Yeah. Nó mạnh dữ luôn. Nó chết rồi. Bây giờ kiểm vàng kiểm cơm mình dùng phải ngắm cơ. Thế là hai này nè, lazy cell. Cây đập cái này nè, rồi về thôi. Sau đó mình sẽ đăng cái này. Please. Pick back bomb. Thank you so much for this. You thank for player. Không thoát ra được. Để cho nó cút like cho ta đi. Yeah. Sau đó bây giờ mình sẽ lấy kim cương. Yeah. Hiện entity 505. Sau đó mình lấy kim cương. Trộn được kim cương đồ sổ của nó. Chắc có thằng nào điên như mình. Ok, lấy hết kim cương đi rồi tính tiếp. Ok, là một khúc gỗ. Hai khúc này đây được. Chết rồi.
quay nhiều quá rồi. Oh no. Chết đây. Kim đây mưa nè. Ok, lấy kim cương rồi, yeah. Oh my god, kim cương nhiều quá. Rất nhiều kim cương. Cái số kim cương này chắc xinh là kim cương luôn quá. Thì ok, cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu thấy hay để lại một like, subscribe channel của mình để chia sẻ nhé. Bye bye. Bây giờ mình đã trở thành NET 505 rồi. Giết quái vật thôi. Yeah.